Các bạn đang phân vân. Các bạn e ngại vì tuổi tác. Các bạn e ngại sẽ không phù hợp. Ước mơ còn dang dở. Đam mê sẽ thành công. Trung tâm bảo hành sửa chữa di động siêu tốc đào tạo kỹ thuật chuyên nghiệp. Với 15 năm kinh nghiệm, các kỹ thuật sẽ trực tiếp giảng dạy hướng dẫn các bạn những bí kíp và kinh nghiệm xử lý trong quá trình sửa chữa. Trường học thân thiện thoải mái, đầy đủ trang thiết bị hiện đại nhất. Các bạn được thực tập trên bên sóng, thao tác từ dễ đến khó, thay thế linh kiện, kỹ năng câu dây, kho hàng, cạo keo, đóng IC, đổ chân IC. Trên 80% là thực hành trên bên sóng. Trung tâm cam kết học là phải biết sửa chữa và phải biết thay thế linh kiện.